Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Ultra League Open với một MVP team hoàn toàn mới, và lần này Pokemon chủ đạo trong đội hình của mình sẽ là Aurorus, một Pokemon mang song hệ băng và đá. Aurorus sẽ diệt gọn những meta hiện đang xuất hiện rất nhiều ở giải Ultra League Open, đó chính là Guzlor, Weezing, Talonflame và kèm theo đó là một vài Pokemon hệ Ground. Và dĩ nhiên đối với team này thì chúng ta cần phải có hai Pokemon có thể cover những điểm yếu của Aurorus, đó chính là những Pokemon mang hệ giác đấu. Mình đã quyết định chọn Orangurus và Golisopod ở vị trí Sasquatch và Closer để có thể cover được điểm yếu này của Aurorus. Và đối với team này sẽ tương đối là gặp nhiều khó khăn đối với những Pokemon mang hệ thép như Registeel hoặc là Escavalier nếu như những Pokemon này đi league. Tuy nhiên, không phải là bất kỳ matchup nào cũng sẽ có lợi cho đối thủ hoặc là có lợi cho người sử dụng team này. Do đó mình cũng khuyến nghị các bạn là phải đánh khôn khéo một tí và có thật nhiều mẹo, và cụ thể là phải chắc tay hơn để có thể sử dụng được các team khác nhau một cách linh hoạt. Bởi vì ở các giải Open gần đây thì chúng ta không thể đánh tủ một team mà có thể leo rank được một cách suôn sẻ giống như những mùa giải trước nữa. Cụ thể, các trận đánh Go Battle League của mình trong video này có những điểm gì đặc biệt và hấp dẫn, mời tất cả các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Aurorus D-League đối đầu với Feraligatr, một Harlix. Ngay lập tức mình đã swap sang Golisopod. Golisopod mình đã quyết định chọn bộ môn chủng là Liquidation và Exeter thay vì Aerial Ace. Và thậm chí đối với các đòn Exeter thì Golisopod cũng không thua quá sâu các Pokemon mang hệ cỏ như là Virizion hay là Venusaur. Và đối với Tentacruel như chúng ta đang thấy trong matchup này thì nếu như đòn Liquidation có thể giảm được sức phòng thủ của Pokemon này đi một bậc ngay trong chapter đầu tiên thì mình hoàn toàn có thể chọn Wing Sweep hoặc là Darshield hoặc là Wing Sweep đều được. Và lần này mình đã chọn để tạo cơ hội cho Orangurus thể hiện bằng cách để cho shop lưu một tí và tung ra Orangurus. Có vẻ như ở backline của đối phương sẽ có một Pokemon yếu thế so với Orangurus, do đó đối thủ đã quyết định chọn quay trở lại với Feraligatr. Orangurus hoàn toàn có thể tranh được 1 đến 2 đòn Hydro Cannon, trong khi các fast move Shadow Claw đến từ phía Feraligatr đều bị resist bởi hệ thường đến từ phía Orangurus. Đòn Hydro Cannon thứ hai mà đã quyết định để cho nó đi qua, và ở backline đối phương có Galarian Weezing đúng như dự đoán. Và trong các kèo upshield thì Weezing chắc chắn không thể gây ra được bất cứ khó khăn gì đối với Aurorus, dẫu cho Pokemon này có thể đi đòn Overhit cực mạnh. Tuy nhiên Overhit cũng không thể one shot được Aurorus, bởi vì đây là một Pokemon cực kỳ trâu bò, và sau khi mỗi lần mình tung một đòn Meteor Beam thì sức tấn công của Aurorus sẽ tăng thêm một bậc. Và từ đây Aurorus hoàn toàn có thể làm cỏ Feraligatr khi Pokemon này quay trở lại bằng cách tung các đòn Weather Ball là quá đủ. Mình quyết định CMB đối phương với đòn Hydro Cannon. Đòn Hydro Cannon đầu tiên đã lấy được shield cuối cùng của mình, và mình vẫn còn đó 2 đòn Weather Ball để có thể hạ gục được Feraligatr của đối phương. Weather Ball thứ nhất lấy được shield vào. Tuy nhiên như vậy là đối phương đã có được đòn Hydro Cannon thứ hai. Có lẽ như mình đã tương đối là lost count ở trong game đấu lần này, và điều này đã khiến mình thua trận đấu một cách tương đối là đáng tiếc. Game đấu thứ hai chúng ta có Guzlor D-League. Guzlor là một Pokemon hệ rồng tương đối phổ biến ở giải Ultra League Open ở thời điểm hiện tại, bởi độ trâu cũng như là các sạc move tương đối đa dạng. Nếu như các bạn nghĩ rằng Aurorus có thể thắng Guzlor tương đối là đẹp thì cũng không phải là ý kiến tương đối chính xác, bởi vì nếu như đòn Crunch đến từ phía Guzlor có thể giảm được sức phòng thủ của Aurorus thì chúng ta bắt buộc phải chase shield đối với đối thủ để có thể giành được lợi thế league. Lần này mình đã quyết định down shield để chặn đòn Dragon Claws và tiếp tục tung ra thêm một đòn Weather Ball. Weather Ball chắc chắn sẽ KO nếu không đối thủ ta chọn không shield, và đối thủ đã chọn không shield để mình đã giành được lợi thế league tương đối là dễ dàng. Và Pokemon thứ hai của đối phương là Tentacruel. Đây là lúc đòn Meteor Beam thể hiện sức mạnh của mình, lấy được đến 45% HP từ Tentacruel.
Và Orangurus hoàn toàn có lợi thế trong cuộc đấu tay đôi với Tentacruel bởi cấp độ Confusion là cực kỳ mạnh. Ở backline của đối phương chỉ có Nidoqueen và Golisopod mình hoàn toàn có thể hạ đẻ Pokemon này với cấp độ Liquidation. Golisopod có thể chain được đến 2 đòn Poison Fang liên tiếp đến từ Nidoqueen và điều này sẽ tạo lợi thế cho Orangurus của mình end game đấu này. Đòn Liquidation đầu tiên lấy được shield từ phía Nidoqueen, mình quyết định không shield cho Goli bởi vì Goli hoàn toàn có thể chain được thêm một đòn Poison Fan đến từ normal Nidoqueen. Nếu như đây là Shadow thì 2 đòn Poison Fan là đủ để hạ gục được Golisopod. Golisopod tung ra đòn Liquidation thứ hai và đã hạ gục được Nido. Đối phương chỉ còn Tentacruel và bắt buộc phải đầu hàng. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Neutralic đó là Tentacruel đối đầu với Aurorus. Nếu sát về hệ thì Tentacruel sẽ có lợi thế hơn vì hệ nước sẽ đánh Super Effective lên hệ đá. Tuy nhiên, vì các fast move của Tentacruel là Poison Charge, do đó chúng ta hoàn toàn có thể dùng mẹo một tí để có thể vượt qua được matchup này. Đó là chill đòn score đầu tiên và cố gắng tung thêm một đòn Meteor Beam nữa nâng cao sức tấn công của Aurorus. Đòn Meteor Beam này chắc chắn sẽ rất mạnh và dễ dàng lấy được shield thứ hai đến từ phía Tentacruel. Mình hoàn toàn có thể tranh được một đòn score nhưng mình không mạo hiểm điều này, do đó mình đã quyết định down shield cuối cùng để bảo vệ cho Aurorus khỏe mạnh và sau đó swap sang Goli để catch được một short move. Tuy nhiên đối phương đã đồng thời swap chung với mình và Pokemon của họ đó chính là Gliscor. Gliscor cũng không phải là một Pokemon còn quá mạnh ở giải Ultra League Open như trước nữa bởi vì các đòn Wing Attack đã bị giảm đi sức mạnh tương đối là đáng kể. Và với việc đòn Liquidation đã thành công giảm được sức phòng thủ của Gliscor thì mình thừa sức giành được chiến thắng trong để lấy lợi thế cho kèo Squid này. Đối phương chọn tung ra Pokemon cuối cùng của họ là Zygarde. Zygarde hoàn toàn có thể thắng được Aurorus nhưng đó là với điều kiện đối phương phải sạc đủ một đòn Earthquake. Và trong điều kiện Aurorus vẫn còn quá nhiều năng lượng thì mình quyết định trữ một đòn Meteor Beams và sau đó swap sang Orangurus. Orangurus của mình tung một đòn Trailblaze và hoàn toàn Confusion farm down được Tentacruel để có thật nhiều sức mạnh và năng lượng đánh lên trên Zygarde. Khi Zygarde quay trở lại thì mình sẽ tung ra có lẽ là được đến 1 đến 2 đòn Foul Play. Điều này cũng không quá quan trọng bởi vì mình quyết định tăng sinh thức tấn công cho Orangurus thêm một bậc nữa với đòn Trailblaze. Trailblaze sẽ đưa Zygarde vào trong Harang và một đòn Water Ball là thừa sức để KO Pokemon này và mình đã ngay lập tức combo play với Aurorus để giành được chiến thắng trong trận đấu này. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Woodlick đó là Zygarde và ngay lập tức đối phương đã swap sang Ferroligate Shadow. Ferroligate Shadow hoàn toàn có thể giành được chiến thắng so với Orangurus trong kèo High Shield. Tuy nhiên nếu như mình đi đòn Trailblaze và có thể tăng được sức tấn công ngay trong chapter đầu tiên thì mình hoàn toàn có thể thắng được Ferroligate một cách dễ dàng. Bởi vì đối phương đã không shield nên cho Ferroligate nên mình cũng quyết định không shield cho Orangurus bởi vì Orangurus hoàn toàn có thể chain được đến 2 đòn Hydro Cannon vô cùng dễ dàng. Và khi Zygarde quay trở lại thì mình vẫn có thể align Aurorus với Pokemon này. Ở backline đối phương vẫn có đó một Virizion. Đây là một tình huống mà chúng ta sẽ thấy rằng Golisopod sẽ có lợi thế hơn nếu như chúng ta đi đòn Aerial Ace thay vì X-Scissor. Tuy nói là vậy, nhưng các đòn X-Scissor đến từ phía Golisopod vẫn là rất mạnh, do đó đối phương bắt buộc phải shield để có thể giành được lợi thế. Trong game đấu này, Golisopod dễ dàng thay được 2 đòn Leaf Blade đến từ phía Virizion và tiếp tục phản công lại với một đòn X-Scissor. Bởi vì các fast move của đối phương là Double Kick đều bị resist bởi hệ bỏ đến từ Golisopod. Do đó mình cũng không cần phải quá quan tâm đến việc đối phương hoàn toàn có thể farm down được Golisopod của mình. Và Golisopod ta dễ dàng đạt thêm được một đòn X-Scissor thứ 3 và đã lấy được shield đến từ phía Virizion. Mình quay ngược trở lại với Aurorus để tung một đòn Water Ball kết liễu Virizion từ phía đối thủ. Đối phương quay trở lại với Zygarde và họ bắt buộc phải đầu hàng bởi vì Zygarde không có cửa thắng Aurorus đang ấp một shield. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Neutralix đó là Chesnaught. Ngay lập tức đối phương đã swap sang Ampharos. Mình đã quyết định thả trên Alignment của Ampharos với đòn Trailblaze
Water Ball đi trúng đích, và nếu như đây là Trailblaze thì mình cho rằng Aurorus vẫn có thể sống. Tuy nhiên mình không mạo hiểm điều này và mình đã quyết định shield đòn Trailblaze. Đây chỉ là đòn Brutal Swing. Brutal Swing đã đi trúng đích và xem ra mình hoàn toàn có thể giành được chiến thắng trong kèo Squid này tương đối là dễ dàng. Nếu như đối phương không chọn shield cho Ampharos, đối phương giờ đây phải bắt buộc phải cả hai shield down để có thể giành được lợi thế. Trong game đấu này thì mình đã có một tí thay đổi khi đưa vào Tentacruel thay cho Orangurus, và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Tentacruel trong kèo đấu với Chestnut, bởi vì mình hoàn toàn có thể tranh được đến 1 đến 2 đòn Frenzy Blade đến từ normal Chestnut. Mình đã chọn siêu đòn Frenzy Blade bởi vì mình cho rằng nếu như đối phương không swap sang Pokemon cuối cùng thì ở backline chắc chắn họ sẽ có một Pokemon tương đối là yếu thế với Tentacruel. Do đó mình đã chọn một đòn score và hoàn toàn farm down Chestnut của đối thủ. Đúng như vậy, ở backline đối phương chỉ có Skeleton và một đòn score đến từ phía Tentacruel kèm theo một vài đòn Shadow Claw nữa đến từ phía Golisborg là dễ dàng cho mình nhận được chiến thắng trong trận đấu này. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Aurorus D-League đấu đầu với một Halic, đó là Primarina, và đặc biệt tình thế còn trở nên khó khăn hơn khi Primarina đi đòn Waterfall. Mình ngay lập tức swap sang Golisborg và đối phương đã có câu trả lời là Venusaur. Lần này mình đã đổi Charmeleon Exeter sang Aerialways để có thể linh động hơn trong việc chống lại các Pokemon mang hệ cỏ và giác đấu, hoặc là cỏ và độc. Với Venusaur thì mình chỉ cần tung 2 đòn Aerialways trúng đích là có thể hạ gục được Pokemon này. Và đối phương đã quyết định chọn True Shield và hoàn toàn farm down Golisborg. Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Aurorus của mình. Trong kèo đấu đối với Venusaur, mình quyết định tranh một đòn Frenzy Blade đầu tiên bởi vì Aurorus của mình không có lợi thế khi đấu với Primarina, và ở backline đối phương vẫn còn đó một Steelix. Ok, tuy nhiên mình vẫn đang có được lợi thế bởi mình đang up high shield so với đối phương. Đòn Psychic Fangs là super effective, tuy nhiên đây không phải là một đòn tấn công mạnh và không phải là move start đến từ phía Steelix, do đó mình không cần phải shield chọc move đầu tiên. Việc chúng ta cần làm đó chính là shield đòn Psychic Fang thứ 2 và thứ 3 đến từ phía Steelix. Mình đao shield đầu tiên để chặn đòn Psychic Fang thứ 2 đến từ phía đối thủ và phản công lại với một đòn score đi trúng đích, và ngay lập tức cả mình và đối phương đều đã swap ngược trở lại Pokemon, đó là Aurorus và Venusaur. Mình tranh được một đòn Frenzy Blade đến từ Venusaur và hoàn toàn farm down Pokemon này với Tentacruel. Khi Primarina quay trở lại, mình hoàn toàn có thể tung ra một đòn Acid Spray và hoàn toàn farm down Pokemon này. Primarina là một Pokemon tương đối mỏng giấy ở giải Ultra League Open, do đó mình không cần phải tung thêm bất kỳ chọc move nào nữa và hoàn toàn có thể farm down Pokemon này với các đòn Poison Tap. Khi Steelix quay trở lại, mình hoàn toàn có thể farm down hoặc là tung một đòn Score để hạ gục được Pokemon này tương đối là dễ dàng. Mình đã vượt qua một game đấu với Halic tương đối là ngoạn mục. Game đấu tiếp theo chúng ta lại có một Woodlick, đó chính là Zygarde. Đối phương ngay lập tức swap sang Ferroligate. Lần này mình đã đưa Orangurus quay lại với đội hình chính, và Orangurus trong tình huống này hoàn toàn có thể thắng được Ferroligate nếu như đối phương chọn không shield cho Pokemon này. Mình quyết định tung ra đòn Trailblaze ngay lập tức để nâng cao sức tấn công của Orangurus. Với việc sức tấn công của Orangurus đã được nâng cao thì mình bây giờ cần phải shield để bảo vệ cho Pokemon này khỏe mạnh. Nếu như các bạn đi team này thì mình khuyến nghị các bạn chọn move của Orangurus nên là Brutal Swing và Trailblaze. Điều này sẽ tạo điều kiện linh động hơn cho các bạn trong các kèo đấu thay đồ với Ferroligate hoặc là một số Pokemon mang hệ nước hoặc đất khác. Aurorus quay trở lại để đấu với Zygarde. Đòn Water Ball đã đưa Zygarde vào trong Harem mà chúng ta hoàn toàn có thể farm down Pokemon này với các đòn Powder Snow. Zygarde chỉ có thể kịp thời sạc được một đòn Crunch, không ra được quá nhiều tổn thương cho Aurorus.
Feraligatr quay trở lại và Pokemon này đang ở trong high rank mà mình hoàn toàn có thể hạ gục với một đòn Weather Ball. Ở backline của đối phương có lẽ sẽ có một Pokemon yếu thế so với Aurorus, do đó đối phương đã chọn Shield để có thể bảo vệ cho Feraligatr một khỏe mạnh. Tuy nhiên ở backline của đối phương lại là Tentacruel, sẽ tương đối là khó chịu, và mình đã gặp may mắn khi đòn Liquidation đã giảm được sức phòng thủ của Tentacruel ngay ở chặt move đầu tiên. Nhiệm vụ của Golisopod ngay bây giờ đó chính là tung thêm một đòn Liquidation thứ hai và mình tiếp tục giảm được sức tấn công của Tentacruel đến một bậc. Ngay lập tức mình đã quay trở ngược lại với Oranguru và đối phương đã nhận ra họ không còn bất kỳ quân kênh nào và đầu hàng. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một Halic, đó chính là Lickilicky. Lickilicky là một Pokemon xuất hiện rất nhiều ở giải Ultra League. Lần này các bạn bộ chọn mua có thể là Body Slam, Earthquake, Shadow Ball, thậm chí là Hyper Beam hoặc là Solar Beam. Mình đã siêu chính xác đòn Earthquake đến từ phía Lickilicky và phản công lại với đòn Meteor Beams. Meteor Beams đi trúng đích và đưa Pokemon này vào trong high rank mà mình hoàn toàn có thể tung thêm một đòn Meteor Beam nữa để hạ gục. Tuy nhiên mình lại chọn tung đòn Weather Ball và mình đã tung sang Pokemon, swap sang Pokemon thứ hai, đó chính là Oranguru. Đối phương sau khi tung thêm một vài phát move nữa đã swap sang Pokemon thứ hai của họ, chính là Giratina Haunter, và Giratina đi đòn Dragon Breath. Do đó đây sẽ là một matchup tương đối là khó khăn hơn một tí so với Giratina đi đòn Shadow Claw. Nói là vậy, tuy nhiên Oranguru của mình vẫn rất là trâu bò, hoàn toàn có thể sang được đến 2 đến 3 đòn Dragon Claw tương đối là nhẹ nhàng, và chỉ việc 2 đòn foul play đến từ phía Oranguru là thừa sức để hạ gục được Giratina của đối phương. Và ở backline của đối phương có Tentacruel, mình đã kịp thời sạc được thêm một đòn foul play đã đưa Tentacruel vào trong high rank mà mình hoàn toàn có thể giành được thắng lợi nếu như chơi cẩn trọng một tí. Tuy nhiên việc khó khăn ở đây đó chính là đối phương vẫn còn đang up 2 shield so với mình. Mình còn phải lấy được cả 2 shield từ phía đối phương mới có thể mong giành được thắng lợi trong game đấu này. Mình đã lấy được shield đầu tiên với đòn Liquidation và đòn Score vẫn chưa thể KO được Golisopod. Golisopod tiếp tục tung thêm một đòn Liquidation nữa. Và Liquidation thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của đối phương. Mình phải đặt cẩn thận bởi vì Lickilicky của đối phương vẫn còn năng lượng để cho một đòn Earthquake. Mình đã quyết định swap để catch đòn Earthquake đến từ phía Lickilicky, tuy nhiên mình đã không thành công và đối phương quyết định chọn ở lại với Tentacruel. Và sau khi lĩnh một đòn Shadow đến từ phía Aurorus, đối phương mới swap ngược trở lại Lickilicky và tung đòn Earthquake để hạ gục Aurorus. Very good game đến từ đối phương của mình. Game đấu tiếp theo lại là một Neutral League, đó là Skuntank. Skuntank hoàn toàn có thể thắng được Aurorus nếu như các đòn Shell Blade đi trúng đích. Mình đã quyết định dash đầu tiên để chặn đòn Shell Blade đầu tiên và phản công lại với đòn Weather Ball. Weather Ball đi trúng đích và mình quyết định tung ngay lập tức đòn Weather Ball thứ hai. Ngay khi vừa sạc xong đòn này và Weather Ball tiếp tục đi trúng đích, mình đã swap ngay lập tức sang Oranguru để có thể hy vọng catch được đòn Shell Blade thứ hai. Tuy nhiên đối phương lại tung đòn Crunch và đồng thời giảm được sức phòng thủ của Oranguru đi một bậc. Điều này tương đối là rất khó chịu cho mình, bởi vì từ đây mình không thể hy vọng rằng có thể hạ gục được Virizion ở backline của đối phương nếu như mình không có lợi thế về shield, bởi vì Golisopod của mình không thể handle một lúc cả Drifblim lẫn Virizion. Mình đã quyết định call shield bay từ phía đối phương và đã siêu chính xác đòn Icy Wing, tiếp tục phản công lại với đòn Water Ball và đã lấy được shield cuối cùng từ phía Drifblim. Mình ngay lập tức thả đòn Water Ball thứ ba ngay lập tức và đòn Water Ball lần này đã đi trúng đích. Tuy nhiên Drifblim vẫn còn rất khỏe.
mình còn phải kho được shield bay đến từ phía đối phương. Và đúng như vậy, đối phương chỉ tung đòn Ice Wing. Tuy nhiên đây hoàn toàn có thể là Shadow Ball, nhưng đó chỉ là đòn Ice Wing tiếp theo đến từ phía Tripling. Và với việc sức phòng thủ, sức tấn công của Golisibot đã bị giảm đi đến 2 bậc thì các đòn Excisor sẽ là không đủ để hạ gục được Virizion. Mình ước gì trong game đấu này Golisibot của mình đi đòn Arrow Ace thay vì Excisor, thì đây sẽ là một matchup mà Golisibot hoàn toàn thống trị. Với chỉ một đòn Arrow Ace đi trúng đích là hoàn toàn có thể tung ra các chọc move hoàn toàn farm down được Virizion từ phía đối phương. Tương đối là đáng tiếc. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một neutral league là Clefable. Tuy nhiên đây vẫn là một league tương đối là hơi khó, bởi vì Clefable nếu như đi các đòn Meteor Mask thì đây sẽ là một thảm họa cho Arrow Rush, bởi vì đòn này gần như hoàn toàn có thể one shot Pokemon này. Mình phản cộng lại với đòn Meteor Beams, và Meteor Beams lấy được shield đầu tiên đến từ phía Clefable, và trong tình huống này mình bắt buộc phải catch và mình đã không thành công. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Gustlord để đối đầu với Golisibot. Lợi thế của mình ở trong game đấu này là Golisibot mình đi các đòn Excisor và hoàn toàn có thể tấn công Gustlord một cách tương đối là hiệu quả. Mình quyết định tung thêm một đòn Excisor nữa để hạ gục được Gustlord trước khi Pokemon này kịp thời sạc thêm được một trap move. Và Pokemon cuối cùng của đối phương là Gastrodon. Ok, trong game đấu này thì mình vẫn còn cơ hội, bởi vì Oranguru của mình đi đòn Trailblaze có thể đánh Super Fetching lên trên Gastrodon. Và bởi vì đối phương quá tham lam và overfarm quá nhiều, mình đã có cơ hội xả được thêm một đòn Liquidation và đã lấy được shield cuối cùng của đối phương, đồng thời giảm được sức phòng thủ của Gastrodon. Điều này sẽ tạo điều kiện cho Oranguru của mình có thể giúp mình giành được thắng lợi trong game đấu này. Oranguru Rockjaw hoàn toàn có thể trang được đến 2 đòn Up Power. Đối phương đã chơi hay khi quyết định swap sang Clefable để catch được đòn Trailblaze đến từ phía Oranguru. Tuy nhiên Oranguru mình cho rằng có thể trang được một đòn Moonblast, nhưng đối phương chỉ bay mình với đòn Meteor Mask. Và trong hai rank này của Clefable thì một đòn Water Ball là thừa sức để hạ gục Pokemon này, và mình cần phải có thêm một trap move nữa để có thể hạ gục được Gastrodon khi Pokemon này quay trở lại. Mình overfarm thêm một tí và tung đòn Water Ball để các tiểu Clefable. Và nhiệm vụ của Aurorus tương đối đơn giản, tung một đòn Water Ball để có thể kết liễu được Gastrodon từ phía đối phương. Trong hai rank này của Aurorus thì một đòn Up Power vẫn không đủ để KO Pokemon này. Mình đã dễ dàng nhận được thắng lợi trong game đấu cuối cùng bằng một cách lật ngược thế cờ vô cùng ngoạn mục. Các trận đấu của mình trong video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Hy vọng rằng các bạn sẽ thích video ngày hôm nay của mình. Nếu như các bạn thích, hãy để lại cho mình một like, một subscribe, đồng thời share các video của kênh Thunderstorm Pogo trở nên rộng rãi hơn. Trong những ngày sắp đến thì mình sẽ làm ra những clip để hướng dẫn cho các bạn về những đội hình và những seed để chúng ta có thể chơi được ở giải Saki Cup. Một giải đấu sẽ bắt đầu vào 3 giờ sáng ngày thứ Tư sắp đến. Chào tạm biệt tất cả các bạn.